Tối mùng 6 tháng 8, hơn 4.300 ca Covid-19, thành phố Hồ Chí Minh 1.497 trường hợp. Bộ Y tế cho biết tối mùng 6 tháng 8 cả nước ghi nhận 4.315 ca Covid-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 1.497 ca, Hà Nội 115 ca. Trong ngày có 4.292 bệnh nhân khỏi bệnh. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày mùng 6 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 4.315 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 4.311 ca ghi nhận trong nước với 663 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.497, Bình Dương 847, Long An 573, Đồng Nai 347, Khánh Hòa 269, Hà Nội 115, Tây Ninh 102, Cần Thơ 94, Đồng Tháp 88, Bình Thuận 66, Đà Nẵng 61, Bến Tre 52, Trà Vinh 28, Ninh Thuận 25, Nghệ An 21, Đắk Lắk 17, Phú Yên 16, Hậu Giang 12, Quảng Nam 11, Gia Lai 10, Lào Cai 9, Thái Bình 8, Hà Tĩnh 8, Ninh Bình 8, Thanh Hóa 5, Bình Phước 5, Quảng Ngãi 5, Hải Dương 4, Quảng Bình 3, Vĩnh Phúc 2, Thừa Thiên Huế 2, Hà Giang 1. Như vậy trong ngày mùng 6 tháng 8 cả nước ghi nhận 8.324 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.320 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 4.060, Bình Dương 1.169, Long An 859, Đồng Nai 554, Khánh Hòa 269, Tiền Giang 253, Đồng Tháp 141, Đà Nẵng 138, Hà Nội 116, Tây Ninh 102, Cần Thơ 94, Bình Thuận 66, Vĩnh Long 63, Trà Vinh 62, Bến Tre 52, An Giang 47, Phú Yên 43, Ninh Thuận 25, Gia Lai 24, Nghệ An 21, Bình Định 19, Kiên Giang 17, Đắk Lắk 17, Hà Tĩnh 13, Hậu Giang 12, Lào Cai 11, Quảng Nam 11, Thanh Hóa 9, Thái Bình 8, Ninh Bình 8, Hải Dương 5, Bình Phước 5, Quảng Ngãi 5, Đắk Nông 4, Lâm Đồng 4, Quảng Bình 3, Bạc Liêu 2, Quảng Trị 2, Lạng Sơn 2, Vĩnh Phúc 2, Thừa Thiên Huế 2, Hà Giang 1, trong đó có 1.486 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày mùng 6 tháng 8, Việt Nam có 193.381 ca nhiễm, trong đó có 2.338 ca nhập cảnh và 191.043 ca mắc trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 189.473 ca. Trong đó có 59.558 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Quảng Ninh, Bắc Kạn có 11 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình. 4.292 bệnh nhân khỏi bệnh. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.292 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 62.332 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 518 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 18 ca. Thêm 296 ca tử vong. Chiều mùng 6 tháng 8, Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch Covid-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân Covid-19 ghi nhận thêm 296 ca tử vong, 2.721 đến 3.016 tại 17 tỉnh, thành phố như sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 8, 219 ca tại tỉnh Long An từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 8, 20 ca tại tỉnh Đồng Nai từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 8, 14 ca tại tỉnh Bến Tre ngày mùng 6 tháng 8, 7 ca tại tỉnh Vĩnh Long ngày mùng 6 tháng 8, 7 ca tại thành phố Cần Thơ ngày mùng 6 tháng 8, 5 ca tại tỉnh Tây Ninh ngày mùng 6 tháng 8, 5 ca tại tỉnh Tiền Giang ngày mùng 6 tháng 8, 4 ca tại thành phố Hà Nội từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 8, 4 ca tại tỉnh Khánh Hòa ngày 6, 8, 3 ca tại tỉnh Sóc Trăng ngày mùng 6 tháng 8, 2 ca tại thành phố Đà Nẵng ngày mùng 6 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Bình Dương ngày mùng 6 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Bắc Ninh ngày mùng 6 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Trà Vinh ngày mùng 6 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Bình Thuận ngày mùng 6 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Hà Tĩnh ngày mùng 6 tháng 8. 1 ca. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 8.061.116 liều, trong đó tiêm một mũi là 7.241.093 liều, tiêm mũi 2 là 820.023 liều.